chào tất cả các bạn, chúng ta cùng quay lại với nhau với chương trình IELTS Masters. Mình là Hồng Ngọc. I'm Toa. IELTS Master là chuỗi chương trình cung cấp kiến thức cũng như lời giải đáp cho những câu hỏi IELTS trong IELTS Marathon. Trong tuần này, chúng ta hãy cùng nhau xử lý nốt những câu liên quan tới phần reading và speaking nhé. As you can see, this is a table completion question. It's one of the several types of gap-filling exercises. Chúng ta có điền vào bảng này, điền vào câu, điền vào các phần ghi chú, phần tóm tắt và điền vào sơ đồ. Vậy có cách nào chung để chúng ta cùng xử lý các dạng bài điền thông tin này không nhỉ? Of course. First, you still need to check the word limits in the requirement. Don't forget to highlight the maximum words by underlining or circling. Vậy thì mình có thể đoán ngay được bước thứ hai của chúng ta sẽ là để ý xem, đánh dấu gạch chân những từ khóa quan trọng trong câu hỏi. And then, what do you expect to find in the reading passage? Từ đồng nghĩa, synonyms, right? Exactly. And paraphrases of the key words. In this question, you're looking for the main disadvantage of oil or petroleum. Can you find the synonyms for the phrase? Các bạn có thể thấy chúng ta sẽ nhìn thấy từ downside, cũng có nghĩa là bất lợi này. Weakness, harm, problems. Những từ này đều là những từ đồng nghĩa hoặc gần nghĩa với từ bất lợi disadvantage mà có trong câu hỏi của chúng ta. Có nhiều từ đồng nghĩa với từ disadvantage như vậy. Vậy thì chúng ta biết tìm ở đâu ra được đáp án đây? Yet you missed the word main, which is very important in this case to identify the answer. Among the synonyms you found in the passage, which one has the closest meaning with main disadvantage? I would say the most significant weakness. Exactly. So the answer comes right after the signal word most significant weakness. So a finite resource is the answer. But remember, you have to pay attention to the word limit of 2. And you can omit the article A to have the correct phrase to fill in the table. Vậy thì các bạn có nhận ra là trong cái phần bài tập vừa rồi chúng ta hoàn toàn không phải đọc hết cả đoạn văn để có thể trả lời. Thực ra phần mà chúng ta làm vừa rồi chỉ hoàn toàn là tìm các cụm từ liên quan tới từ disadvantages. Và sau đó thì chúng ta xác định xem cụm từ nào có chứa đầy đủ nhất những thành phần của các từ trong câu hỏi hoặc gần nghĩa liên quan tới câu hỏi. Và nhờ vậy thì ngay lập tức chúng ta có thể xác định được đáp án của chúng ta là a finite resource và từ cần điền là finite resource. That's right. The reading skill that you mentioned is scanning. It means to read a text quickly in order to find specific information, such as figures, names, or even places. You know what? You can do a lot of scanning in your daily life and not notice things that are right in front of you. Vậy thì kỹ năng mà thầy vừa nhắc đến chính là kỹ năng scan thần thánh mà chúng ta vẫn thường nghe. You can practice scanning at the beginning by reading with a pen. Then as you get used to the speed, you can move the pen faster so your eyes move as fast to keep up with the pen. If you have a partner, I will give you a quick, easy game that you guys can play to improve your scanning skills. You can take any English passage that you find in one of the many books. One person will say a random word or the synonym of the random word. Then you have to go about looking into the text where that word is as fast as you can. You can set the timer to 4 or 5 seconds to have more pressure. Why don't we try it right now? Okay. Now let's find the synonym of the word advantage in the reading passage. Are you ready? You have 5 seconds. 1, 2, 3, go. Benefit. Exactly. You're right. Vậy thì bây giờ chúng ta đã hiểu được scan là gì rồi. Có bạn đặt câu hỏi cho mình rằng, thế còn skim thì sao? Skim means reading through the text quickly. But instead of trying to find a small piece of information, you try to grasp the general ideas of the text. Những bài đọc IELTS thường kéo dài từ 2 đến 3 trang. Và vì lý do đấy, nếu chúng ta cứ câu hỏi nào cũng chọn từ khóa và sau đấy đi tìm suốt cả bài thì sẽ rất là mất thời gian. Việc skim cũng như đọc lướt qua để nắm được nội dung chính cho phép chúng ta biết được nội dung sơ lược của mỗi đoạn. Và nhờ vậy khi chúng ta có câu hỏi liên quan đến phần nào thì chúng ta có thể nhanh chóng quay trở lại chính xác phần đấy để xử lý và trả lời câu hỏi. Okay, IELTS Masters, let's wrap up and review all that we learned today. Pay attention to the question carefully. Number 2, pay attention to the synonyms and different ways to paraphrase. And the third tip, practice scanning as much as you can so that you can save a lot of time with most types of questions in the IELTS reading.
Let's now review the speaking question from last week. Describe a problem that affects the environment in the area where you live. You should say what the problem is, what causes it, and explain what you think can be done to solve it. Rất nhiều bạn học sinh đã gửi câu trả lời đến cho chúng tôi trong thứ 5 tuần trước và các bạn ấy đã nói về vấn đề global warming, hiện tượng nóng lên toàn cầu. Tuy nhiên câu trả lời này thì đã không được chấp nhận. Tại sao lại như vậy nhỉ, thầy Toa? It's a broad topic, but as we can see in the question, it's very important to talk about the local area, where you live. So for example, we need to choose local problems, such as air pollution caused by traffic and factories, as well as building new roads, houses, and factories that destroy natural rural areas. Vậy là rõ ràng chúng ta cần phải tập trung hơn vào câu hỏi. Ở trong trường hợp này người ta chỉ muốn hỏi về vấn đề liên quan tới khu vực mà chúng ta đang sinh sống thôi. Và vì lý do đấy thì chúng ta có thể nói về những vấn đề liên quan đến giao thông, những vấn đề liên quan tới xây dựng thêm nhà, cửa, đường xá. Hay là các bạn có thể nói thêm về những vấn đề về rác thải xung quanh khu vực mình đang sống chẳng hạn. Mặc dù là đã giới hạn được chủ đề như vậy rồi, nhưng để nói sâu và nói nhiều hơn về chủ đề đó thì thực sự là một thử thách khó khăn. So Toa, can you suggest a way for the student when they cannot come up with any ideas for the topic? Actually, you don't have to answer every single question on the cue card. Those questions are just supposed to help you get a general idea of how to respond. Now, many of the questions you may think you can just answer it in 2 to 3 sentences, but that will not necessarily help you get a good score. Vậy thì chúng ta sẽ phải làm như thế nào trong trường hợp chúng ta đã sử dụng hết tất cả câu hỏi trong đề bài rồi nhưng vẫn không thể nào mở rộng được câu trả lời của mình? Instead of answering the cue questions, you can think of other ideas by asking yourself a few questions. What, who, when, where, why, how. For example, instead of answering the question, what causes it, use the cue question word, what. You may ask yourself, what effects will this problem cause? Mặc dù là rất nhiều bạn có thể liệt kê ra ngay lập tức một vài vấn đề gây ra ô nhiễm chẳng hạn. Tuy nhiên là việc chúng ta có thể khai thác sâu và nói kỹ về những vấn đề này thì có lẽ là hơi khó khăn. Vì vậy nếu chúng ta chuyển câu hỏi một chút và nói về ảnh hưởng thì rõ ràng là sẽ dễ hơn rất nhiều. Ví dụ như khi các bạn nói về ô nhiễm không khí chẳng hạn. Nếu các bạn nói về ảnh hưởng của ô nhiễm không khí tới cuộc sống của chúng ta, các bạn có thể nói về việc chúng ta phải đeo khẩu trang hàng ngày như thế nào, hoặc nó ảnh hưởng tới những vấn đề liên quan tới sức khỏe hô hấp của chúng ta ra sao. Và điều này thì có vẻ như dễ dàng hơn rất nhiều bởi chúng ta liên hệ trực tiếp được tới bản thân mình trong quá trình trả lời. The next question is who. Who are affected by this problem? Ví dụ như khi mình nói về ảnh hưởng của ô nhiễm không khí đối với người dân thành phố, mình có thể khai thác sâu hơn và nói kỹ hơn về ảnh hưởng của nó đối với sức khỏe của người già và trẻ nhỏ. Nó khác như thế nào so với việc ảnh hưởng tới những người trưởng thành và nhờ vậy có thêm được rất nhiều ý tưởng để có thể khai thác thêm. Other questions. When? When does this problem become most serious? Another question. Where? Where in the city does this problem cause the most trouble? Vậy là càng nhiều câu hỏi thì chúng ta càng có cơ hội mở rộng thêm câu trả lời của mình. Thêm vào đấy nữa các bạn sẽ để ý nhé. Với mỗi một câu hỏi thì mình lại có thể mở rộng cũng như sử dụng thêm vốn từ và khoe vốn từ của mình trong quá trình trả lời. Ví dụ như câu hỏi when thì mình có thể đề cập thêm về những ngày mà thời tiết không đẹp, về những hôm khí hậu không ủng hộ. Hoặc là với câu hỏi where thì mình có thể nói về những khu vực bị ảnh hưởng nhiều nhất như trung tâm thành phố, downtown, city centers chẳng hạn. To answer the last question, explain what do you think could be done to solve it. You can provide details to support each solution that you give. For example, when you think of a solution, we should use public transport more often. Now apply what, who, when, and where to that sentence to develop more ideas. Đúng vậy. Nhờ những từ khóa này mình có thể mở rộng từng câu hỏi trong đề bài đưa ra và có thể đưa được nhiều ý tưởng hơn. Ví dụ khi bạn nói về giải pháp sử dụng phương tiện giao thông công cộng để giảm thiểu ô nhiễm không khí chẳng hạn. Các bạn có thể nói thêm chúng ta có những loại phương tiện giao thông công cộng nào đang sẵn có tại nơi mình sinh sống. Ai là người có thể sử dụng? Chúng ta nên sử dụng khi nào và vào những thời điểm nào, những nơi nào để có thể đạt được cái hiệu quả tốt nhất. You got it. You can always put these question words in your notes during the first minute and use them as ideas whenever you think you're out of ideas. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng xem một câu trả lời mẫu và xem thầy Toa nhận xét gì về câu trả lời này nhé.
There are so many problems that negatively affect the environment in our area, and among these, the air pollution, in my opinion, is the most severe one. You can literally feel the impact of air pollution as you travel on the streets, especially during rush hours. It's almost unbearable for people to commute around Hanoi without wearing a mask, since the air pollution in our city has reached an alarming level over the recent years. The declining air quality in Hanoi has been attributed to high traffic volumes and industrial activity. In Hanoi, motorbikes and cars have become the preferred mode of transportation. Almost everyone in the city owns a motorbike, which is the main source of exhaust fumes that are released every day in the city. Also, hundreds of construction projects and manufacturing facilities around Hanoi also emit large quantities of air pollution. As a result, people who live and work in Hanoi have to suffer from very unhealthy air quality in recent years. There are several approaches that the government and people can take to control and reduce air pollution in Hanoi. First and foremost, the government needs to put restriction to the amount of emissions and pollutants from construction sites. This will urge big companies to use clean energy, adopt environment-friendly structures, and input to reduce their carbon footprint. More importantly, citizens should be encouraged to shift to more eco-friendly transportation options, like public transport or electric vehicle. Even a small number of workers and students decide to switch to public transport to commute every day, much of the pressure of air pollution can be relieved. The answer is perfect. Also, it uses great sentence structure and words to help develop ideas. Let's review all the tips that we covered today for speaking. Tip number 1. Read the question carefully and choose the appropriate response. Avoid ones that are too broad or general when the question asks about the local scene. Number 2. Write down 5 question words: who, what, when, where, and why. Sẽ là thời gian để chúng ta đặt thêm những câu hỏi cho thầy Toa, những thắc mắc của chúng ta liên quan tới quá trình học IELTS. Câu hỏi đầu tiên, liệu việc sử dụng idioms hay thành ngữ trong quá trình trả lời có quan trọng hay không? In the IELTS speaking test, it's important to use idioms, but make sure to note, not all idioms are simply, it's raining cats and dogs. Make sure to look for idiomatic expressions when responding to the speaking test. Also, if you don't fully understand the idiom and can't use it in everyday conversation, I recommend not using it. Câu hỏi thứ hai, đấy là làm thế nào để chúng ta có thể trả lời câu hỏi của mình một cách logic hơn? There's several ways and elements to consider when answering logically. Make sure you read the question carefully in the first place to get a good answer. Plan your monologue using cue questions or try to start with a general introduction. Then go into more details using the 5W questions and conclude with sound reasoning. One key thing to keep in mind is always try to explain all the points in your speech rather than just listing the idea. Last but not least, link the ideas using sentence connectors. Effective use of linking words builds a strong and solid answer. Vậy là hôm nay chúng ta đã cùng nhau giải quyết những thắc mắc và chia sẻ thật nhiều những kiến thức thú vị liên quan đến phần speaking và reading của IELTS. Và mình tin rằng các bạn đã có được những bí quyết rất hay để các bạn có thể xử lý các câu hỏi IELTS. Và chúng ta đã sẵn sàng cho IELTS Marathon tuần tiếp theo. Đừng quên là thứ Bảy tuần sau chúng ta sẽ lại gặp nhau với IELTS Master với những kiến thức, những chia sẻ về cách làm bài và giải đáp cho câu hỏi của livestream. Mình là Hồng Ngọc. Toa. This is IELTS Master. See you next Saturday. Bye.